Bạn biết gì không? Bỏ ra 175.000 đô la chỉ để mua đúng một con chó, trong khi hầu hết mọi người coi chó là thú cưng, thì giới siêu giàu lại coi đây là khoản đầu tư đắt giá nhất cho sự sống còn của họ. Bí mật nào đằng sau những chú chó có giá đắt hơn cả một chiếc siêu xe? Vậy làm thế nào một người phụ nữ lại biến nó thành công ty triệu đô? Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây. Người đứng sau mô hình kinh doanh độc lạ này là cô Kim Rinne, 51 tuổi, người sáng lập công ty Svalin tại bang Montana, nước Mỹ. Thay vì chọn những ngành nghề kinh doanh quen thuộc, cô Kim đã chọn một ngách siêu nhỏ